Chào các anh chị. Bữa nay tôi vẫn còn ở Tam Cốc Bungalow. Tôi chưa đi. Tôi vẫn còn đợi một người. Chắc là ngày mai tôi mới đi. Vì tính ra là tôi ở đây 4 ngày 4 đêm. Thì hôm nay tôi lại nói tiếp tục về cái vấn đề gọi là đại tư bản và kinh tế đại chúng. Thì tôi đang nhờ em tôi, nó sẽ dịch qua tiếng Anh và nó sẽ dựng thành một cái kênh video clip mà phụ đề là tiếng Anh và dịch thẳng ra tiếng Anh luôn để cho phụ đề là tiếng Anh và dịch thẳng ra tiếng Anh luôn để cho mọi người có thể tham khảo. Ở đây tôi nói về vấn đề đại tư bản trước, rồi kinh tế đại tư bản trước, rồi kinh tế đại chúng là tôi nói sao. Đại tư bản là những cái người giàu, những cái người nắm giữ những tập đoàn đa quốc gia đó. Và hầu như là trong vòng sau chiến tranh thế giới thứ hai là kinh tế đại tư bản đã nắm thế giới. Hầu như là họ nắm hết tất cả các ngõ ngách, tất cả những cái thương hiệu, những dự án gì đó, các ngõ ngách, tất cả những cái thương hiệu, những dự án gì đó lớn đó, ví như đó Samsung đó, Apple đó, Ford hoặc Mercedes hoặc Audi vân vân. Thì những cái thương hiệu lớn đó, họ nắm hết. Đó là kinh tế đại tư bản. Hoặc là bất động sản vậy đó, thì giống như chú Trâm vậy thôi, ông sở hữu một cái khu đất bao la vậy, tức là kinh tế đại tư bản như vậy. Họ nắm hết, tại vì họ có nguồn tài lực vô biên, với lại họ có mối quan hệ giữa những nhà đại tư bản với nhau. Ví như bây giờ thì tôi là một nhà đại tư bản này, mà tôi quen với chú Trâm đi, tôi đầu tư một cái khu bất động sản, ví như ở Hồng Kông đi chẳng hạn, là nó trị giá 10 tỷ đi, 10 tỷ đô la, nhưng mà tôi không có đủ tiền giống vậy, thì tôi sẽ mời được chú Trâm. Tức là những nhà đại tư bản họ sẽ nắm tay với nhau để mà họ thống trị thế giới. Và hiện tại thế giới tư bản họ nắm tay với nhau để mà thống trị thế giới cộng sản. Tại vì thế giới hiện giờ nó chỉ có hai phần thôi, chia thành tư bản và vô sản. Mà thế giới tư bản hiện tại đang nắm tay với nhau với cái nguồn tài lực vô biên và đã thống trị thế giới vô sản trong là trên dưới khoảng cỡ 70 năm, 70 năm liên tục họ thống trị. Và những nước vô sản á, những nước nghèo á, để mà chịu đựng được cái chuyện đó, để mà có thể tồn tại được đó, họ phải tuyển ra những người giỏi nhất và họ đưa sang những nước tư bản để mà những người đó họ sẽ cập nhật những cái tân thời ở bên đó để mà họ sẽ chuyển về trong nước, để trong nước có thể gọi là theo kịp nhịp độ. Nhưng mà nói thiệt mà nói luôn, xét về cơ sở nền tảng á, ví như Việt Nam với Mỹ đi, thì Việt Nam sao bằng Mỹ được. Từ tiền bạc cho tới con người cho tới mật độ dân số cũng không bằng luôn. Cái đó là cái lý do tại sao mà Việt Nam luôn đi chậm mà Mỹ luôn đi nhanh. Mà trong khi những cái nước tư bản á, những quốc gia nhỏ như Việt Nam sẽ gửi những cái người giỏi qua bên bển để mà đi thu thập thông tin, để mà tình báo gì đó chẳng hạn. Thì vì vô hình chung là những cái nước tư bản á, dân số ở đó đa phần đều là người giỏi. Tại vì một cái quốc gia họ tuyển ra những người giỏi họ gửi qua, rồi dân của họ, dân của cái nước sở tại họ đã giỏi sẵn rồi họ đã giàu sẵn rồi, họ giỏi sẵn rồi, bây giờ phải gửi thêm những người khác qua nữa, tức là họ giỏi càng giỏi họ giàu thêm giàu đó, đó. Kinh tế đại tư bản trong gần 7 thập kỷ vừa qua đều là như vậy, là không có gì thay đổi hết. Là kinh tế đó là kinh tế đại tư bản, là họ dùng cái sức mạnh tiền bạc với lại cái nguồn nhân lực của họ đó, cái nguồn nhân lực của họ đi trước thời đại đó, là để họ đè lại những người vô sản, họ đè lại cái thế giới vô sản. Mà ngày xưa ông Các Mác ông mới hình thành đó là chỉ là thế giới vô sản là chỉ có một nửa của thế giới thôi, chứ không thể nào mà phủ cả thế giới được. Rồi thì tôi lại nói tiếp tục tới vấn đề kinh tế đại chúng. Cái phần này là cái phần sau, nghĩa là mới hình thành gần đây thôi, là tôi đã đề xuất hình thành. Tức là ông Các Mác ông làm mà ông thiếu cái đoạn này. Cái đoạn này nó rất là quan trọng nha. Cái đoạn này nó đã trở thành một trong những cái gọi là một cái gọi là cái kềm á, cái kềm kẹp á, rồi trong một cái những cái cục chì á, mà nó buộc vô chân những nhà đại tư bản, họ không thể nào mà đè được. Họ muốn dở dò lên họ đè cũng không được đâu, tại vì bị nắm lại rồi.
Kinh tế đại chúng ở đây ví như các anh chị thấy Việt Nam thôi, mình khỏi nói đâu xa. Các anh chị thấy như nào có làm Vingroup nè, FLC nè, đều kinh doanh du lịch, đều kinh doanh bất động sản. Rồi các anh chị lại thấy như là các bệnh viện quốc tế Phương Châu, tức là này nó không phải quảng cáo nha, nhưng mà tôi nói chuyện Việt Nam thôi, tức là mô hình kinh tế đại chúng đó. Các anh chị lại thấy bệnh viện Phương Châu hay là bệnh viện đa khoa Trung ương Cần Thơ đó, thì cái vô hình chung tất cả những cái tập đoàn ở Việt Nam, tất cả những cái công ty ở Việt Nam là một khối, là một khối thống nhất, chứ không có lộn xộn. Nếu như bây giờ đi phát triển ở nước ngoài đi, thì tập đoàn Mai Linh hoặc là tập đoàn Phương Trang là tập đoàn vận tải đó, họ sẽ đi qua bên bển đó, họ mua cổ phần ở bên bển để mà họ tạo cái tiền đề cho Thaco với VinFast, phải không? Tức là họ có một cái sự liên kết với nhau, đó là sự điều tiết của chính phủ. Và những cái nước mà tham gia kinh tế đại chúng đó, đều phải làm theo con đường đó thì mới có thể phát triển được, mới có thể gọi là mình không thể nào thoát khỏi cái sức ép của những nhà đại tư bản, nhưng mà mình có thể kèm họ được, tức là họ không thể nào ép thẳng mình được, tại vì mình có cái đường riêng của mình là một khối thống nhất. Ví như tôi nói bây giờ đi, những tập đoàn lớn như tập đoàn Phương Trang đi, là họ có trên dưới khoảng cỡ 3.000 chiếc xe khách á, rồi thêm taxi nữa. Nếu mà một người cho thuê xe bình thường sẽ không bao giờ làm lại họ, nhưng mà họ sẽ không bao giờ đè được những hợp tác xã có cả ngàn người, cả ngàn đầu xe đó, thì làm sao mà đè được. Tức là anh làm gì anh làm, chứ anh bước vô cái khu vực của người ta liên kết cả ngàn người ở đó là anh cũng không nhúng nhích được đâu. Đó là cái thế đối trọng. Cái thế bên kia là nhà đại tư bản, lắm của nhiều tiền nhưng mà ít người. Còn cái thế bên đây là những người vô sản, là ít tiền nhưng mà nhiều người, mỗi người góp lại một chút, là hai cái đối trọng với nhau. Nhưng mà nếu mà mình xét theo kiểu cạnh tranh đó, thì đó là một cái cuộc chiến gọi là không bao giờ kết thúc, tức là đấu với khô máu luôn đó. Nhưng mà tại sao chúng ta lại phải cạnh tranh? Tại sao các anh chị nghĩ rằng các anh chị đại tư bản các anh chị có rất là nhiều tiền, thì mắc mới gì các anh chị phải cạnh tranh với cái phe vô sản, trong khi họ không có tiền mà họ lại đang khởi nghiệp. Để các anh chị chỉ cần, tôi nói thiệt luôn chứ, tôi sẵn sàng, nếu mà tôi là giám đốc của Apple hoặc là Boeing gì, tôi không cần biết, tôi sẵn sàng là tôi bỏ cái công ty đó luôn, tôi bán cái công ty đó luôn cho cái đám vô sản nó làm, thấy không? Tôi đâu có cần thiết, tôi chuyển qua mấy cái ngành khác, hoặc là tôi chuyển qua tôi đầu tư thôi, tôi ngồi không vậy đó. Nó rất là lợi hại cái chỗ đó nha các anh chị. Các anh chị nắm một cái tập đoàn lớn liền, rồi ở đây tôi không kêu các anh chị bán tập đoàn nha, ở đây đừng có nghĩ là tôi kêu bán tập đoàn, đừng có nghĩ tầm bậy tầm bạ vậy nha. Còn cái chuyện các anh chị muốn làm sao là các anh chị tự làm thôi, chứ là tôi chỉ nói chung chung thôi, còn các anh chị giải quyết như thế nào là chuyện của các anh chị. Ví như bây giờ đây mình có một cái tập đoàn lớn đi, nhà mình giàu, thì liệu rằng con cái của mình nó có chịu phấn đấu hay không, hay là nó cứ ăn chơi chát tán rồi là đầu này chỗ nọ rồi như nó quậy phá không đó, con nhà giàu mà. Với lại một phần nếu mà các anh chị dí nó quá, nó sẽ bị đơ, nó bị khùng khùng khờ khờ. Tôi gặp nhiều người, nhiều người cũng thuộc hàng tỷ phú, nhiều người thì nhà giàu đó, mà con cái họ dí á, họ không có cho ra ngoài tiếp xúc, sợ bắt cóc đồ này kia, sợ lừa gạt đồ này kia đó, là nó bị khờ khờ. Còn nếu mà mình thả ra luôn á thì sẽ bị bắt cóc, bị lừa gạt đủ kiểu đó. Một phần là nó bị lôi cuốn quậy phá đó, tại vì các anh chị có rất là nhiều tiền, nó biết. Mà một khi các anh chị chấp nhận lưu vô, các anh chị đầu tư cho những người vô sản, lấy lời theo các anh chị, thậm chí các anh chị chia lợi với họ luôn, các anh chị dẫn lời, mà các anh chị lại tránh được một cái cuộc chiến thương trường. Tức là họ chiến với các anh chị đâu có chiến, các anh chị đầu tư thôi đó. Nhưng mà ở đây là tôi nói cái này là nói chung thôi nha, chứ không phải là tôi nói tôi kêu các anh chị bán những tập đoàn đa quốc gia làm gì là nó không chính xác. Còn cái chuyện mà bán cái tập đoàn đa quốc gia hay không thì lát nữa đi mình bàn tới. Còn bây giờ mình nói cái chuyện này chứ, tức là cái sự chuyển dịch của những nhà đại tư bản, thay vì họ trường mặt ra họ đấu đá thì họ lại lùi vô trong đó. Tức là thế giới tư bản hiện tại luôn á, sẽ phân ra thành hai cực.
Một cái cực á, là những cái người đại tư bản họ nắm những tập đoàn đa quốc gia và họ vẫn ôm khư khư cái tập đoàn đó, tại vì họ không thể nào bán được như Samsung, làm sao mà Hàn Quốc chịu bán, mà bán cho ai đây? Nếu mà tôi mua lại thì nó cũng là một cái tập đoàn đa quốc gia thôi, chứ làm sao mà tầm phá vỡ được, phải không? Cái chuyện đó là nó là cái đó nó giống như là cái lực hiển nhiên người sáng mặt trời mọc rồi, làm sao mà cái tập đoàn đa quốc gia mà làm sao mà có thể bôi mời trong một sớm một chiều, cái đó là mình không cần thiết. Tức là những ai đã nắm tập đoàn đa quốc gia rồi thì vẫn ôm khư khư cái đó, còn những ai đó mà chưa có nắm tập đoàn đa quốc gia mà có cái mộng muốn làm đó thì nên lui vô trong đi. Nghĩa là mình chỉ đầu tư thôi, và anh chọn những cái nước vô sản nào đó anh đầu tư cho họ làm. Nó đỡ không cái là họ thấy không có tiền, được cái họ nhiệt tình, nhờ rất là giỏi nha, họ làm ăn đàng hoàng lắm. Mình đầu tư cho họ được cái là mình khỏi lo, mình chỉ lấy tiền lời thôi. Không, bù lại có cái là có cái khoản điều kiện để cho con cái mình nó phát triển, chứ nếu nó biết mình giàu quá thì nó cũng không có chịu phấn đấu đâu, rồi mai món tiền của mình nó dùng cũng đưa cho nó không, rồi nó cà đơ đó cũng đem dục chứ làm gì vậy, chứ nó có chịu làm ăn gì đâu. Bây giờ tôi nói thiệt các anh chị, có ông tỷ phú nào mà con cái của ông thông minh không? Chắc đếm trên đầu móng tay. Đa phần nó nhung lụa riết rồi nó muốn bày hay ra đó luôn rồi làm ăn gì nữa. Đó, tức là thế giới tư bản sẽ phân thành hai cực. Những nhà tư bản đó, những người có tiền đó, họ sẽ phân thành hai cực. Một cái cực là đã vì đã dấn thân như những tập đoàn đa quốc gia đã có tiếng rồi, như Michelin rồi đó, làm sao mà bán được cái thương hiệu đó đây? Tức là họ không giống như họ lỡ phóng lao rồi họ phải theo lao. Còn những nhà đại tư bản còn lại đó là thay vì thành lập những tập đoàn đa quốc gia, họ lại lui vô trong để mà đầu tư cho cái giới vô sản. Cái đó cũng có thể, nếu mà làm cái này với cái video clip hồi ngày hôm qua là hai cái gộp lại là có thể là tạo nên những tập đoàn đa quốc gia, nhưng mà các anh chị không có trực tiếp làm mà người khác người ta làm, những người vô sản họ làm. Như vậy là vô hình chung các anh chị sẽ nắm giữ, giống như là ở Việt Nam đây có Phương Trang nè, VinFast nè, Phương Châu, nhiều lắm, nhiều lắm, mà tôi chỉ kể một hai đại loại vậy thôi. Các anh chị sẽ nắm giữ một về, một khi mà phát triển ra là các anh chị sẽ đi chung một về rất là đông, tầm có khoảng là một chục cái tới hai chục thương hiệu, chứ nó không phải là một công ty. Tức là mình đánh ngầm, mà làm sao mà mình đánh một cái thương hiệu Apple rồi mình nhào ra mình đánh được đâu có. Mình đi xanh sao đẻ muộn, làm sao mình làm được chuyện đó. Buộc lòng của mình phải đi đông. Đó là cái hướng chuyển dịch kinh tế của những nhà đại tư bản đó, là thay vì là cạnh tranh với lại quần chúng, cạnh tranh với lại nền kinh tế đại chúng mà tôi đang xây dựng đó, thì không nên cạnh tranh, cứ để những tập đoàn đa quốc gia họ cạnh tranh. Còn những nhà tư bản mà những nhà đại tư bản mà cảm thấy là chưa có được tập đoàn đa quốc gia thì nên lui vô trong. Cái cơ hội làm ăn, tôi nói thiệt với các anh chị, nó rất là nhiều. Một khi mà kinh tế quần chúng đã được khởi sắc rồi đó, đã được khai thông rồi đó, là hầu như thế giới này nước giàu đâu có bao nhiêu đâu các anh chị. Thậm chí cái nước giàu luôn, quần chúng nhân dân chắc gì đã giàu, phải không? Chỉ chiếm chừng giỏi lắm 50% thôi, còn 50% còn lại vẫn còn là cái cuộc sống ập ẹp. Đó, cái cơ hội làm ăn cho những nhà đại tư bản đó nằm chỗ đó. Còn những tập đoàn đa quốc gia thì còn nguyên, không có cạn bán, rồi người ta bán cũng không ai mua đâu. Người ta không có tiền mua. Như bây giờ Mercedes đi mà bán cho tôi, tiền đâu mua, bán cho Việt Nam tiền đâu mua, cả ngàn tỷ đô la tiền đâu mua, mà có tiền người ta cũng không mua đâu. Tức là những nhà đại tư bản sẽ phân ra thành hai cực như vậy. Một cực đó là kinh doanh theo kiểu đại tư bản cũ, là tập đoàn đa quốc gia. Còn một cái cực nữa là đầu tư cho những người vô sản. Tức là các anh chị có thể quy tụ được, gọi là nhiều người vô sản trên nhiều quốc gia khác nhau, rồi các anh chị hình thành giống như là một cái vương quốc kinh doanh riêng của các anh chị, một cái đường dây kinh doanh riêng vậy đó. Cái đó rất là mạnh nha, mạnh hơn những tập đoàn đa quốc gia nha. Tại vì các anh chị gì có tiền, các anh chị nắm được cái giới vô sản nên các anh chị đông hơn họ. Mấy tập đoàn đa quốc gia mà chịch với các anh chị thì cũng sống không yên với các anh chị đâu, nói thiệt, chứ phải chơi đâu. Tại vì các anh chị nắm từ cái giới vô sản này tới giới vô sản kia, mà thường á là tiếng lành người ta đồn xa. Nghĩa là khi mà các anh chị đầu tư cho giới vô sản rồi đó, mà thành công một hai dự án, lúc đó người ta truyền miệng với nhau,
thì muốn làm ăn rồi mày nghèo phải không, mày lại cái ông ABC vậy đó, lại chú Trump đi, ông đầu tư cho, ông mới đầu tư cho tao ngày hôm qua đây, bữa nay không lẽ ông đầu tư cho mày đó. Rồi tự nhiên người ta cứ cuốn tới các anh chị, mà những người tài, những người có chí hướng người ta mới tới. Các anh chị có cái chỗ mà các anh chị gửi tiền thì các anh chị sướng quá đời nữa. Nhưng mà để mà giữ được lâu dài luôn á, là các anh chị nên chia 30% lợi nhuận. Các anh chị chỉ lấy 70 thôi, họ làm cho họ 30 luôn, thay vì trả lương. Nhưng mà hiện tại là chỉ trả lương thôi, nhưng mà cái trường phái mình tân thời hơn, là người ta cam kết trung thành suốt đời, là tặng chung với cái doanh nghiệp đó, tặng chung với tổ chức. Thì những nhà đại tư bản sẽ có một cái vương quốc riêng, một cái đường dây kinh tế riêng đó. Tức là nó vẫn là đa quốc gia nha các anh chị, nhưng mà nó hỗn độn hơn là cái đa quốc gia kia. Cái đa quốc gia kia là chỉ có Apple là có một cái thương hiệu riêng vậy đó, Samsung thôi, chỉ vậy thôi. Còn cái thương hiệu đa quốc gia mới sau này đó, tức là kinh tế đa quốc gia nhưng mà thương hiệu chưa chắc đã đa quốc gia. Nghĩa là nhà đại tư bản họ sẽ nắm giới vô sản của nhiều quốc gia khác nhau. Chứ còn cái thương hiệu mà có đa quốc gia hay không thì cái chuyện đó không biết, chuyện đó hên xui. Còn cái chuyện nhất nhất là họ đã nắm được giới vô sản của nhiều quốc gia khác nhau. Mà khi mà các anh chị đầu tư rồi đó, họ sẽ ủng kéo tới chỗ các anh chị. Vậy thôi, nó đơn sơ vậy thôi. Và bây giờ đây tôi là cũng chuẩn bị trở thành một diễn giả rồi. Tôi nói mấy chuyện này đây em, tôi nó dịch ra tiếng Anh đó là tôi thành một diễn giả rồi đó. Và tôi cũng sẽ cố gắng để mang đến hòa bình cho thế giới. Chứ tôi không có để cái chuyện mà như hồi ông Karl Marx nữa, ông viết ra cái bộ tư bản xong rồi cả thế giới đánh lộn. Tôi sẽ cố gắng để mà khắc phục cái chuyện đó. Tức là với đại tư bản á, thì đại tư bản và kinh doanh quần chúng. Và các anh chị đừng có nôn nóng, các anh chị đừng có nhảy ra nôn nóng mà cạnh tranh với cái phe vô sản. Ai mà nhảy ra nôn nóng mà làm cái chuyện đó phải không, thì lợi ích nó sẽ thuộc về những nhà đại tư bản khác. Tức là các anh chị mà đánh họ một lần thôi không, họ sẽ cuốn về những nhà đại tư bản khác. Ví như có tôi với chú Trâm này, và chú Trâm ông quánh cái phe vô sản đi, tôi nhà qua tôi hốt, tôi đầu tư là người ta ngã về tôi hết trơn. Người làm sao người ta ngã về chú Trâm nữa. Không, mình đừng có nôn nóng, mình đừng có cạnh tranh với cái phe vô sản. Tại vì sao? Tại vì họ không có tiền, họ không có tiền, họ không có cái gì hết trơn á, họ chỉ có được cái số đông thôi. Đồng ý họ cố gắng làm ăn thiệt, nhưng mà cái số họ nghèo, họ không có tiền đâu. Họ không có tiền, đó là cái cơ hội đầu tư cho các anh chị đó. Các anh chị đi đánh họ làm gì, phải không? Mình đầu tư chia lợi ích thôi, mình đánh họ để làm gì giờ đây, phí hơi tốn công vô sức có làm được cái gì đâu. Bởi vì là đừng có nôn nóng vậy chứ, họ cứ hình thành. Bây giờ là kinh tế đại chúng là bắt đầu hình thành rồi đó nha, hình thành rất là nhiều rồi đó, chứ không phải chơi đâu. Thế giới vô sản đã thay đổi rồi đó. Cơ hội làm ăn cho những nhà đại tư bản, tức là kinh tế quốc tế, chứ không phải là tập đoàn đa quốc gia. Còn tập đoàn đa quốc gia vẫn còn yên nguyên. Thì thế là sau này những cái tập đoàn đa quốc gia mà muốn bán hàng được hay không đó là phải hỏi tới những cái nhà đại tư bản mà nắm được cái lực lượng kinh tế quốc tế. Phải hỏi những nhà đại tư bản đó đó. Tại vì những nhà đại tư bản đó họ nắm rất là nhiều doanh nghiệp, họ nắm thậm chí cả 100.000 doanh nghiệp khắp nơi trên thế giới. Chứ anh mà muốn bán vô cái hệ thống kinh tế của tôi, anh phải hỏi ý tôi chứ làm sao mà anh muốn bán gì nào anh bán hả? Đâu có cái vụ đó. Vậy đây tôi kêu là tất cả các nhân viên không được mua cái nhãn hàng ABC vậy đó. Hoặc là tôi kêu không muốn uống coca đi, nhân viên tôi là tôi cấm không cho uống coca, đứa nào uống tôi đuổi. Rồi làm gì? Sao anh lại không nói chuyện với tôi, anh nắm anh bán được không? Trong khi tôi sở hữu mấy triệu nha lao động khắp nơi trên thế giới chứ, mà còn chưa kể nữa. Một khi mà tôi cấm nhân viên tôi không uống coca, lại gia đình của nhân viên tôi là nó sẽ đẻ ra bèo gì cũng phải 10 triệu người. Một nhà đại tư bản sẽ nắm bao nhiêu người đó. Một khi mà anh nghịch với những thương hiệu đa quốc gia không, họ nghịch với một nhà đại tư bản thôi, nhà đại tư bản với kinh tế đại chúng đó, họ nghịch với một nhà đại tư bản thì tôi bảo đảm với những cái tổn thất của họ là có nước mà tôi không biết đếm bao nhiêu luôn. Tại vì một người sở hữu ít nhất cũng phải 10 triệu, mà 10 triệu người đó nó rải rác trên toàn thế giới chứ nó không phải ở chỗ nào chứ, phải không? Phải chi mà như anh chị đi, như Apple đi nghịch với Việt Nam đi, không bán Việt Nam nữa, đem qua Trung Quốc vẫn bán được, Lào Campuchia vẫn bán được, nhưng mà nghịch với nhà đại tư bản kinh tế đại chúng phải không? Là Lào, Việt Nam, Campuchia, Myanmar chỗ nào cũng có hết trơn. Rồi làm sao, bán buôn vậy đây? Mà trong khi cái chính phủ sở tại luôn họ lại ngán cái nhà đại tư bản kinh tế quốc tế đó, là kinh tế đại chúng đó. Tại vì sao? Tại vì người ta đầu tư cho họ,
cái nhà đại tư bản nó đầu tư cho dân chúng của cái chính phủ sở tại, thì thử hỏi coi cái chính phủ sở tại sẽ nghe lời cái nhà đại tư bản kinh tế đại chúng hay là nghe lời cái nhà đại tư bản thương hiệu đa quốc gia? Rõ nha các anh chị, cái này quá rõ ràng nha, chứ không có dẫn chơi được đâu á. Cái này làm tầm bậy là hư xương hết trơn đó. Cái thương hiệu đa quốc gia đó chứ không phải chơi đâu, thương hiệu đa quốc gia mà càng như ngày xưa là hư xương liền, banh xác liền. Đó, tức là những nhà đại tư bản đó họ đầu tư cho công dân của những nước sở tại, những nước nghèo đó, những nước vô sản như là Mỹ đi đầu tư qua Việt Nam, đầu tư qua Lào, Campuchia, Myanmar. Tức là chú Trump đó ông đầu tư đi, mà nếu mà ông đầu tư cho nhiều người như vậy rồi đó, Việt Nam ông lấy 1 triệu người thôi, Lào, Campuchia, Myanmar đó ông chỉ lấy 1 triệu người thôi, ông đầu tư cho 1 triệu người đó, thì tôi thử hỏi rồi chính phủ Việt Nam mà dám càng ông không, dám càng quét ông không, trong khi ông đầu tư cho biết bao nhiêu người dân Việt Nam, họ khởi nghiệp, họ thoát nghèo, không được chi tiền lời nữa, rồi sao người ta đầu tư cho anh đã hành quánh là ta đâu có cái chuyện đó. Chính phủ phải rất là nể trọng cái người đó, mà thậm chí những cái tập đoàn đa quốc gia mà muốn càn quét cái người đó phải không, là chính phủ sẵn sàng ra để mà ngăn lại luôn, là chính phủ như nước vô sản á, là họ sẽ huy động tôi nói thiệt với các anh chị, họ sẽ tẩy cho hai cái tập đoàn đa quốc gia mau lẹ luôn, chứ mới chờ huy động 10 mấy nữa có làm một lượt. Đó đó đó, đại tư bản và kinh tế đại chúng nha, nó sẽ mạnh hơn tập đoàn đa quốc gia nhiều, mạnh hơn nhiều lắm. Tập đoàn đa quốc gia không có làm cái gì được những nhà đại tư bản và kinh tế đại chúng đâu, nói thiệt. Thì các anh chị cứ coi qua, cứ nghiên cứu qua đi, thì em tôi nó sẽ dịch sớm muộn thôi, thì chắc trong vòng vài bữa nữa nó sẽ tạo một cái kênh mới và nó dịch ra tiếng Anh, thì nó cứ quợt bay quợt thôi, từ lúc nó dịch cái kiểu gì đó tôi cũng không biết nữa, tại tôi không gành tiếng Anh, tôi đi giao hết cái phần đó, giao hết phần đó cho em tôi, rồi nó dịch qua tiếng Anh, xong rồi các anh chị muốn dịch qua cái tiếng gì đó thì các anh chị dịch, tôi thoải mái thôi, tôi làm đây miễn phí cho các anh chị với tiền bạc gì. Đó, tức là tôi nãy giờ tôi nói với các anh chị đại tư bản và kinh tế đại chúng, nếu mà các anh chị hợp tác được với kinh tế đại chúng thì các anh chị sẽ trở thành một người hùng mạnh trên thương trường, thậm chí trên chính trị luôn, nước sở tại luôn, và nước của các anh chị luôn, cũng không ai dám nghịch với các anh chị đâu, phải không? Còn nếu mà các anh chị mà không hợp tác với những người gọi là kinh tế đại chúng đó, thì các anh chị phải có thương hiệu đa quốc gia. Các anh chị chỉ có 2 con đường để lựa chọn thôi, một là thương hiệu đa quốc gia, 2 là kinh tế đại chúng, để cho 2 con đường đó cho các anh chị theo. Mà nếu mà các anh chị không theo con đường nào hết, các anh chị đứng chính giữa 2 con tàu nó ép lại, các anh chị cũng banh xác, các anh chị chịu không nổi đâu, cái sức ép đó các anh chị chịu không nổi đâu, không đứng mình được, buộc lòng phải ngã về một bên, tùy các anh chị chọn. Thì sắp tới nó sẽ như vậy đó. Thì video clip bữa nay tôi nói vậy thôi, lát tôi đi gần Cúc Phương, thì chúc các anh chị thành công. Video clip kế tiếp tôi nói về vấn đề phủ xanh sa mạc, với lại vấn đề vì sao những ngọn núi nó bị nứt. Cái vấn đề này nó quan trọng lắm, bữa đó tôi nói nó hơi sót một chút, để video clip tiếp đi tôi nói. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.